Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tán Thán Duyên Khởi. Tập 8. 12 nhân duyên, cơ chế sinh ra luân hồi. Trong tập trước, Ngài Dalai Lama đã đi sâu vào vô minh như gốc rễ của mọi khổ đau, phân tích sự khác nhau giữa không biết và biết sai, đồng thời lý giải vì sao con người vẫn khổ ngay cả khi có đầy đủ điều kiện vật chất. Sau khi xác định vô minh là gốc rễ sâu xa của mọi khổ đau, Ngài Dalai Lama tiếp tục triển khai một giáo lý có tính hệ thống cao, nhằm mô tả cách khổ đau và luân hồi được hình thành từng bước một. Đó chính là 12 nhân duyên. Theo Ngài, 12 nhân duyên không phải là một học thuyết trừu tượng về vũ trụ hay sự tái sinh xa vời. Trái lại, đây là bản đồ vận hành của khổ đau, có thể quan sát được ngay trong đời sống hiện tại, từng khoảnh khắc một. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, điều quan trọng khi học 12 nhân duyên không phải là ghi nhớ danh sách, mà là hiểu mối quan hệ nhân quả giữa các chi phần. Mọi mặt xích chỉ tồn tại vì mặt xích trước đó, và khi một mặt xích được làm suy yếu, toàn bộ chuỗi vận hành cũng bị ảnh hưởng. Chuỗi này bắt đầu bằng vô minh. Như đã phân tích, vô minh là sự không thấy đúng bản chất của các pháp, đặc biệt là sự chấp vào một cái tôi có tự tính. Khi vô minh hiện diện, nó trở thành điều kiện cho hạnh, tức là các hoạt động tạo nghiệp của thân, khẩu và ý. Ngài Dalai Lama giải thích rằng, hạnh ở đây không chỉ là hành động bên ngoài, mà còn bao gồm những khuynh hướng tâm lý, những thói quen phản ứng được tích lũy qua thời gian. Chính các khuynh hướng này tạo nền tảng cho thực, tức là dòng tâm thức tiếp nối mang theo dấu ấn của nghiệp. Từ thức, danh và sắc hình thành. Ngài giải thích rằng, danh và sắc biểu thị cho cấu trúc tâm, sinh lý của một cá thể, nơi các yếu tố tinh thần và vật chất kết hợp với nhau. Khi danh sắc hiện diện, 6 căn cũng đồng thời vận hành: mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Sự tiếp xúc giữa 6 căn và đối tượng của chúng tạo ra xúc, và từ xúc, thọ sinh khởi. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, thọ ở đây không chỉ là cảm giác rõ ràng như vui hay buồn, mà bao gồm cả những cảm nhận rất tinh tế, trung tính, thường bị bỏ qua. Chính tại điểm thọ này, chuỗi nhân duyên bắt đầu trở nên rất gần gũi với trải nghiệm hàng ngày. Khi một cảm giác sinh khởi, nếu vô minh vẫn còn, thì ái liền xuất hiện. Tâm muốn nắm giữ cảm giác dễ chịu, muốn tránh né cảm giác khó chịu, và thờ ơ với cảm giác trung tính. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, ái không phải là một cảm xúc đơn lẻ, mà là một xu hướng sâu xa của tâm muốn bám víu. Khi ái được nuôi dưỡng, nó dẫn đến thừ, sự chấp thủ mạnh mẽ hơn, nơi con người đồng nhất bản thân với đối tượng, quan điểm hay trạng thái nào đó. Từ thụ, hữu hình thành. Hữu ở đây chỉ trạng thái tồn tại được tạo ra bởi nghiệp và chấp thủ, đặt nền tảng cho sự tiếp diễn của luân hồi. Khi hữu đã đầy đủ điều kiện, sinh tất yếu xuất hiện, và từ sinh, già, chết cùng với sau, bi, khổ, ưu, não, không thể tránh khỏi. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, chuỗi 12 nhân duyên không nên được hiểu như một tiến trình chỉ diễn ra qua nhiều đời sống. Dù nó có thể được áp dụng để giải thích sự tái sinh, nhưng điều quan trọng hơn là thấy rằng chuỗi này đang vận hành ngay trong từng khoảnh khắc của tâm. Một ý nghĩ khởi lên, một cảm giác xuất hiện, một phản ứng sinh ra. Tất cả đều có thể được nhìn như một vòng nhân duyên thu nhỏ. Khi vô minh chưa được nhận diện, chuỗi này lặp đi lặp lại, tạo thành thói quen khổ đau. Ngài Dalai Lama cũng nhấn mạnh rằng, trong 12 nhân duyên, không có ai bị phạt, cũng không có ai ban thưởng. Đây không phải là một hệ thống đạo đức do bên ngoài áp đặt, mà là sự vận hành tự nhiên của nhân quả. Khi điều kiện hội đủ, kết quả xuất hiện. Khi điều kiện tan rã, kết quả cũng chấm dứt. Chính vì vậy, 12 nhân duyên không mang tính định mệnh. Dù chuỗi này có vẻ khép kín, nhưng nó không phải là một vòng tròn không lối thoát. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, chỉ cần một mắt xích bị phá vỡ, toàn bộ chuỗi sẽ không thể tiếp tục như cũ. Trong Phật Pháp, mắt xích then chốt nhất để đoạn trừ chính là vô minh.
Khi trí tuệ thấy rõ duyên khởi và tánh không được nuôi dưỡng, vô minh dần suy yếu. Khi vô minh suy yếu, hành không còn tạo nghiệp theo cách cũ. Khi hành thay đổi, các Marxist sau đó cũng chuyển hướng. Ngài Dalai Lama cũng lưu ý rằng, ngoài vô minh, ái và thự cũng là những điểm then chốt có thể quan sát và chuyển hóa trong đời sống hàng ngày. Khi một cảm giác sinh khởi, nếu tâm không lập tức chạy theo nắm giữ hay chống đối, thì chuỗi nhân duyên có thể dừng lại ngay tại đó. Theo Ngài, đây chính là giá trị thực tiễn của việc học 12 nhân duyên. Nó không phải để giải thích luân hồi một cách học thuật, mà để nhận diện cách khổ đau được tạo ra trong chính tâm mình. Khi thấy rõ cơ chế ấy, con người không còn cảm giác bất lực trước khổ đau. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, 12 nhân duyên là một minh chứng rõ ràng cho nguyên lý duyên khởi. Không có mắt xích nào tồn tại độc lập. Không có yếu tố nào mang bản chất cố định. Tất cả đều do điều kiện mà sinh, do điều kiện mà diệt. Trong truyền thống Trung Quán, các bậc luận sư như luận sư Long Thọ đã dùng chính nguyên lý này để chứng minh rằng vì các pháp vận hành theo nhân duyên nên chúng không có tự tính. Và chính vì không có tự tính nên sự giải thoát mới có thể xảy ra. Ngài Dalai Lama kết luận rằng hiểu 12 nhân duyên không phải là để ghi nhớ một sơ đồ, mà là để thấy ra con đường thoát khổ. Khi con người nhận ra rằng khổ đau không phải là một thực thể cố định, mà là một tiến trình có thể được đảo ngược, thì hy vọng giải thoát trở thành điều có cơ sở. Từ đây, Ngài Dalai Lama dần người học sang một giáo lý tiếp theo, có liên hệ trực tiếp với 10 hải nhân duyên và vô minh, vô ngã. Bởi chỉ khi thấy rõ rằng không có một cái tôi bất biến đứng sau toàn bộ chuỗi vận hành này, thì con đường chấm dứt khổ đau mới thực sự được mở ra. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ làm rõ giáo lý vô ngã, chỉ ra vì sao không có một cái tôi bất biến nhưng vẫn tồn tại nghiệp, nhân quả và trách nhiệm cá nhân. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.